Nào chơi ngoan đi nhá. Chờ mẹ pha sữa với pha thuốc thì nào uống nhá. Chốt mẹ đi đâu nhờ? Tina không mua thuốc đây mà, nên Tina chốt mẹ mà. Tina ơi!
Ôi Tina ơi, sao Tina lại trốn ở đây hả? Tina thấy mẹ pha thuốc rồi Tina không muốn uống rồi Tina trốn đây à? Tina ơi, mẹ biết Tina nào đi, mẹ biết Tina cho Tina uống thuốc mới uống sữa nha, nha, để hết bị tiêu chảy đi nha, đúng không? Thuốc của Tina uống những 3 ngày cái đấy, đi hết đi nha. Giỏi, giỏi quá. Đi uống thuốc nha. Đi thôi. Nào uống đi con. Uống đây nào. Tina uống thuốc đi để khỏi bị tiêu chảy nào. Đi. Hôm qua Tina uống thuốc rồi Tina đỡ rồi đấy. Từ sáng giờ mới đi ngoài có một lần mới. Đỡ hơn nên là chơi rồi đấy nha. Nha, ngoan lắm. Nha. Nào, uống đi con. Mẹ yêu nha. Nào, Tina không muốn tay đâu. Không muốn tay nha. Uống đi. Giỏi nè. Gái yêu của mẹ giỏi nè. Mẹ uống này, mẹ ở cái hết này. Ngon quá. Thuốc nó ngọt mà. Ơi. Cái này mẹ bảo này. Cái này. Thì nào phải chịu khó uống thuốc nha. Nha. Con uống thuốc rồi mới khỏi bị tiêu chảy được nha. Ngon. Rồi mới khỏe rồi chứ. Nha. Chịu khó uống thuốc đi. Uống thuốc đi mẹ thương nha. Tina mà khỏe thì mẹ cũng khỏe nè. Tina mà ốm thì mẹ cũng mệt nữa nhá. Sẽ uống thuốc nhá. Uống thuốc rồi. Sẽ uống nha. Mẹ thương nha. Uống đi con. Uống đi. Thôi chịu khó uống tiếp nha. Đúng rồi. Đúng rồi, giỏi quá. Tina của mẹ giỏi. Rồi. Uống đi con. Tina lại là uống thuốc vậy là biết nghe lời mẹ đấy. Tina của mẹ giỏi quá nha. Rồi nha. Rồi. Tina biết thương mẹ đấy nha, biết thương mẹ đấy. Mẹ thương. Rồi Tina uống sữa nhá. Tina uống sữa đi. Đấy, uống sữa đi con. Uống đi. Uống đi. Uống sữa đi. Vậy. Im đợi con, đợi con. Rồi, giỏi quá, hết luôn. Một hơi là hết luôn. Ê, anh ơi, giỏi quá. Tina của mẹ giỏi quá.